Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 237 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, tuyến tiền liệt là một tuyến thuộc hệ tiết niệu của nam giới. Nó không chỉ tham gia vào hoạt động bài tiết nước tiểu mà còn liên hệ mật thiết đến chức năng sinh sản và hoạt động tính dục. Vì vậy, khi tuyến tiền liệt bị viêm nhiễm sẽ ảnh hưởng đến chức năng của cả hệ tiết niệu và hệ sinh dục của nam giới. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày nguyên nhân, triệu chứng, phương pháp điều trị bệnh viêm tuyến tiền liệt. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ Nguyễn Duy Hải ạ. Dạ, xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình phổ biến kiến thức y học của Phòng khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, ngày hôm nay trong chủ đề về bệnh viêm tuyến tiền liệt, Ngọc Quyên xin bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết bệnh viêm tuyến tiền liệt là bệnh gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, tuyến tiền liệt nó là một cái cấu trúc thuộc cái hệ tiết niệu sinh dục ở nam giới. Cái tuyến này nó nằm ở bên dưới của bàng quang như quý vị thấy ở trên màn hình đây. Là cái tuyến tiền liệt nó nằm ở bên dưới của bàng quang và nó ôm lấy cái niệu đạo của nam giới. Nó có một cái vai trò là nó tiết ra cái dịch gọi là tinh dịch để cho tinh trùng nó sống và nó phát triển, đồng thời nó là cái môi trường để cho nó giúp cho tinh trùng di chuyển ra bên ngoài khi mà có hiện tượng xuất tinh. Thì cái vai trò của nó là như vậy. Nhưng mà khi mà nó bị viêm nhiễm vì một cái lý do nào đó, có thể do nhiễm khuẩn hoặc là không do nhiễm khuẩn, mà cái tuyến tiền liệt này nó sưng to, nó viêm tấy lên, nó chèn ép vào cái cổ bàng quang này, nó làm cho người ta đi tiểu khó, đi tiểu gắt buốt và có khi nó đau tại cái vùng bàng quang, thì cái đó gọi là viêm tuyến tiền liệt. Cái bệnh này đó thì nó có thể biểu hiện cấp tính với những cái triệu chứng rất là rầm rộ thưa Ngọc Quyên, và cũng có thể là nó chuyển qua mãn tính với những cái triệu chứng nó nhẹ nhàng hơn. Tuy nhiên cái thời gian thì nó lại kéo dài hơn. Và nếu mà mình mà không được điều trị đó thì nó có thể gây ra những cái biến chứng trầm trọng. Thì đó là những cái khái niệm cơ bản về viêm tuyến tiền liệt thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết cái nguyên nhân mà gây nên cái viêm tuyến tiền liệt là gì ạ? Cái nguyên nhân mà nó gây nên viêm tuyến tiền liệt thì nó có nhiều nguyên nhân. Đầu tiên là mình phải kể đến là có sự nhiễm trùng. Thì như Ngọc Quyên biết rồi, cái đường tiết niệu là một trong những cái cơ quan mà nó chứa rất là nhiều vi khuẩn. Vì một cái lý do nào đó mà các cái vi khuẩn này nó nhiễm trùng ngược dòng lên cái đường niệu đạo và nó xâm nhập vào cái tuyến tiền liệt thì nó gây viêm nhiễm. Ngoài việc mà nó gây viêm nhiễm cho cái tuyến tiền liệt, nó còn có thể lan rộng ra các cái cơ quan lân cận nữa. Thứ hai nữa là cái nguyên nhân do tổn thương. Thì khi mà tổn thương, lấy ví dụ như là người ta làm những cái thủ thuật như là đặt xông tiểu, hay là người ta can thiệp những trường hợp mà người ta gắp sỏi ở trong bàng quang chẳng hạn, những cái thủ thuật đó cũng có thể là đưa cái vi trùng từ bên ngoài vào và nó gây nhiễm trùng ở cái tuyến tiền liệt. Thứ hai nữa là do chấn thương, lấy ví dụ như là những cái vận động viên mà người ta đi xe đạp chẳng hạn, người ta phải ngồi lên cái yên cứng như vậy một thời gian lâu và kéo dài như vậy thì nó có thể là gây viêm nhiễm. Thứ ba nữa là do cái phản ứng của hệ thống miễn dịch. Thì trong cơ thể con người ta nó có một cái hệ thống miễn dịch. Thì vì một cái lý do nào đó mà nó lại tấn công ngay vô những cái cơ quan đó. Thì cái trường hợp mà viêm nhiễm do miễn dịch này thì nó không có vi trùng ở như trong cái tuyến tiền liệt, thưa Ngọc Quyên. Cái nguyên nhân thứ tư là do những cái quan hệ tình dục thái quá, cái tần suất nhiều và thô bạo nữa, hoặc là với những cái người mà có nhiều bạn tình thì cái nguy cơ gây viêm nhiễm nó sẽ nhiều hơn là những người bình thường. Thì đó là những cái nguyên nhân có thể dẫn tới viêm tuyến tiền liệt thưa Ngọc Quyên. Dạ, thưa bác sĩ có thể trình bày các triệu chứng mà bị viêm tuyến tiền liệt không ạ? Tôi có thể trình bày với Ngọc Quyên và tất cả quý vị khán thính giả những cái triệu chứng cơ bản nhất để cho mọi người có thể dễ dàng phát hiện ra khi mà mình bị viêm tuyến tiền liệt. Thì người ta chia ra làm 3 nhóm thưa Ngọc Quyên. Thứ nhất là viêm tuyến tiền liệt cấp tính do vi khuẩn. Cái nhóm nguyên nhân thứ hai là viêm tuyến tiền liệt mãn tính do vi khuẩn, và cái nguyên nhân thứ ba là viêm tuyến tiền liệt không do vi khuẩn. Thì đối với lại cái nhóm thứ nhất là những cái triệu chứng viêm tuyến tiền liệt cấp tính do vi khuẩn thì thường là cái triệu chứng toàn thân, thì người bệnh sốt, từ sốt vừa cho đến sốt cao và đau thắt ở những cái vùng hạ vị, người ta gọi là cái vùng body đó thưa Ngọc Quyên, ở cái vùng bàng quang đó, rồi có khi đau ngang thắt lưng này và lan xuống dưới bên dưới cái vùng hạ vị.
Cái triệu chứng thứ hai là cái triệu chứng kích thích bàng quang. Thì Ngọc Quyên thấy là khi mà cái tuyến tiền liệt nó bị viêm, đây cái tuyến tiền liệt nó nằm ở đây. Khi mà nó bị viêm như vậy đó thì nó kích thích vào cái vùng cổ bàng quang này. Nó làm cho người bệnh đi tiểu lắc nhắc đi nhiều lần, kích thích cái cổ bàng quang mà. Cho nên là đi nhiều lần, đi lắc nhắc như vậy và có thể có những cái triệu chứng như là gắt buốt do những cái kích thích ở cái vùng cổ bàng quang. Ngoài ra thì khi mà nó chèn ép nhiều, như ở bên này Ngọc Quyên thấy là cái tuyến tiền liệt nó đã chèn ép vào cái niệu đạo này thì nó có cái triệu chứng tắc nghẽn. Có khi người bệnh người ta đi cái dòng nước tiểu nó không có được thông, nó không có vọt xa ra như thế này mà nó nhiễu từ từ, có khi nó rớt thẳng xuống, có khi nó làm cho ướt cái mũi giày người ta gọi là cái triệu chứng ướt mũi giày. Và do nó viêm nhiễm nó làm cho hẹp cái niệu đạo này, nó làm cho cái dòng nước tiểu nó bị cắt ngang, đang là tiểu như vậy đột ngột bị ngưng lại, thì đó là cái triệu chứng tắc nghẽn của tuyến tiền liệt. Cái triệu chứng thứ ba nữa là có thể có rối loạn cái chức năng tình dục, thì người bệnh cảm thấy là đau khi mà xuất tinh, và nặng nề hơn nữa thì có khi là xuất tinh ra máu. Ngoài ra thì người bệnh cũng gặp những cái trường hợp mà rối loạn về cương dương, thưa Ngọc Quyên. Đó là những cái triệu chứng cấp tính của viêm tuyến tiền liệt do vi trùng. Cái nhóm triệu chứng thứ hai là cái nhóm triệu chứng viêm tuyến tiền liệt mãn tính do vi khuẩn. Thì đối với lại cái trường hợp mà viêm mãn tính này đó, do người bệnh đã nhiễm trùng một thời gian dài rồi thì cơ thể mình nó không có còn đáp ứng với sốt nữa. Có thể là sốt rất nhẹ hoặc là không sốt. Và những cái triệu chứng tiểu gắt tiểu buốt thì nó lại nhiều hơn là cái giai đoạn đầu. Và có thể thấy có cái nhiễm trùng và nó làm cho nước tiểu đục, nước tiểu có thể có máu nữa. Và lúc này thì nó ảnh hưởng trầm trọng đến cái khả năng quan hệ tình dục của người nam giới, với những cái triệu chứng như là giảm ham muốn, rối loạn cương dương và có khi là rối loạn về xuất tinh nữa, thưa Ngọc Quyên. Và nếu mà mình không điều trị một cách triệt để bài bản thì nó có thể gây đến cái biến chứng là vô sinh ở những cái người nam giới này. Cái nhóm triệu chứng thứ ba là viêm tuyến tiền liệt mãn tính mà không do vi khuẩn. Thì hầu hết những cái trường hợp này đó là do cái hệ thống miễn dịch của mình. Và khi mà người ta xét nghiệm nước tiểu hoặc là người ta cấy nước tiểu thì người ta không có thấy sự có mặt của vi trùng. Cũng có những cái triệu chứng lâm sàng như là tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu lắc nhắc như vậy. Nhưng mà người ta không có thấy cái sự hiện diện của vi trùng ở trong nước tiểu. Và người ta cũng không tìm được vi trùng ở trong máu, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là ba cái nhóm triệu chứng của một cái viêm tiền liệt tuyến ở nam giới, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, các biến chứng của bệnh viêm tuyến tiền liệt có gây nguy hiểm không ạ? Có, thưa Ngọc Quyên. Khi mà mình bị viêm tuyến tiền liệt như vậy mà mình không có được điều trị kịp thời, điều trị đúng phác đồ điều trị đó, thì nó sẽ để lại một số các cái biến chứng như sau. Thứ nhất là khi mà nó nhiễm trùng ở tuyến tiền liệt rồi mà mình không điều trị đó thì nó có thể là lan tỏa ra những cái khu vực xung quanh, nó làm viêm nhiễm những cái cơ quan lân cận ở cái vùng tuyến tiền liệt. Thứ hai nữa là nó có thể làm áp xe cái tuyến tiền liệt đó. Và nặng nề hơn nữa thì nó có thể nhiễm trùng huyết, tức là nó nhiễm trùng máu đó. Và đó là một cái hiện tượng nhiễm trùng toàn thân đó, thưa Ngọc Quyên. Một cái nhiễm trùng máu là một cái nhiễm trùng rất là nặng nề. Kế đến nữa đó là nó có thể gây ra những cái biến chứng rối loạn về cái chức năng sinh dục của nam giới như hồi nãy tôi đã trình bày. Nó có thể là rối loạn về xuất tinh, nó có thể rối loạn về cương dương, hoặc là nó có thể gây vô sinh do nó viêm nhiễm và nó làm tắc nghẽn cái ống dẫn tinh này, thưa Ngọc Quyên. Khi mà người ta bị nhiễm trùng tái đi tái lại nhiều lần như vậy và ảnh hưởng tới cả những cái chức năng sinh lý như vậy đó, thì người ta có cảm giác bất an, lo lắng và nó có thể làm cho người ta trầm cảm. Dạ, thưa bác sĩ, nó có những cái dấu hiệu nào mà diễn biến nặng để mà bệnh nhân cần phải nhập viện không ạ? Thưa Ngọc Quyên, cái bệnh viêm tiền liệt tuyến này thì hầu hết chúng ta có thể điều trị ngoại trú được. Tức là mình cho thuốc bệnh nhân về nhà uống và mình có theo dõi, mình có kiểm soát người bệnh. Nhưng mà khi mà người bệnh có những cái dấu hiệu chuyển nặng sau đây thì mình phải nhập viện. Thứ nhất là người bệnh sốt cao, sốt kèm rét run thì đó là có dấu hiệu của sự nhiễm trùng nặng. Thứ hai nữa là đi tiểu ra máu hoặc là xuất tinh ra máu. Thì những cái trường hợp đó chúng ta phải cho người bệnh nhập viện để được các bác sĩ thăm khám, điều trị kịp thời để tránh những cái biến chứng trầm trọng ảnh hưởng tới sức khỏe người bệnh, thậm chí là ảnh hưởng tới sinh mạng người bệnh nữa, Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, các phương pháp chẩn đoán bệnh bị viêm tuyến tiền liệt là như thế nào ạ? Thưa Ngọc Quyên,
Hầu hết những cái trường hợp mà viêm tuyến tiền liệt á, thì chúng ta có thể dựa vào các cái triệu chứng lâm sàng. Như là tôi nói trình bày ở trên đó là tiểu gắt buốt, tiểu lắc nhắc, đau ở cái vùng hạ vị. Ngoài những cái dấu hiệu lâm sàng đó thì mình cần làm những cái xét nghiệm như là mình xét nghiệm máu để Dạ. mình đánh giá cái tình trạng nhiễm trùng. Thứ hai nữa là mình xét nghiệm nước tiểu. Dạ. Đấy, mình xét nghiệm nước tiểu, và nếu mà cần thiết nữa thì mình phải cấy nước tiểu để mình xác định cái nhiễm cái loại vi trùng nào. Dạ. Người ta còn gọi là làm kháng sinh đồ. Dạ. Mình cấy nước tiểu, rồi có thể là cấy những cái dịch ở trong niệu đạo để mà mình xác định chính xác cái con vi khuẩn gây bệnh đó là cái loại nào, nó phù hợp với loại kháng sinh nào. Thì ở trong chuyên môn chúng tôi gọi là làm kháng sinh đồ. Dạ. Cái thứ ba nữa là mình nội soi bàng quang để mình khảo sát những cái tổn thương ở trong bàng quang. Và siêu âm tuyến tiền liệt là một cái việc làm hết sức cần thiết. Thứ nhất là nó không có tốn tiền nhiều, và thứ hai nữa là nó khảo sát rất tốt cái tuyến tiền liệt để mình xác định coi có bị phì đại tuyến tiền liệt không, có những cái tổn thương ở các vùng lân cận không, giả sử như những cái khối u ở quanh cái cổ bàng quang, ở quanh cái tuyến tiền liệt, nó có thể chèn ép vô mà mình lại lầm tưởng là viêm tuyến tiền liệt hay là phì đại tuyến tiền liệt. Bởi vì ở cái vùng hạ vị á, nó có, ngoài cái tuyến tiền liệt ra, nó còn có một số các cơ quan khác nữa, nó có thể có những khối u nó chèn ép vào. Thì siêu âm là một cái việc làm hết sức cần thiết để mình đánh giá tổng thể cái tuyến tiền liệt, Ngọc Quyên. Và tùy theo cái thể trạng của từng người bệnh, mình có thể làm thêm những cái xét nghiệm thường quy khác để mình tầm soát những cái bệnh lý toàn thân cho người bệnh. Thì đó là những cái xét nghiệm, những cái kỹ thuật đơn giản nhất mà chúng ta có thể làm để chẩn đoán xác định là bị viêm tiền liệt tuyến, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp để điều trị bệnh viêm tuyến tiền liệt ạ. Hầu hết các cái phương pháp điều trị viêm tuyến tiền liệt là chúng tôi chỉ cần điều trị nội khoa. Còn một số rất là ít thì mới phải can thiệp bằng ngoại khoa thôi, Ngọc Quyên. Dạ. Thì đối với lại cái phương pháp nội khoa đó thì tùy theo cái nguyên nhân để mà mình dùng thuốc. Mà hầu hết thì viêm tuyến tiền liệt đó là do vi trùng. Do đó cái kháng sinh là không thể thiếu được. Thì mình có thể dựa vào cái kháng sinh đồ là tốt nhất. Còn nếu mà những cái cơ sở mà không có cái điều kiện để mà mình làm kháng sinh đồ thì mình có thể điều trị kháng sinh theo cái kinh nghiệm. Thì như Ngọc Quyên biết đó, là hầu hết những cái vi trùng ở cái đường tiết niệu đó là nó do cái vi khuẩn ram âm. Chiếm tỷ lệ cao nhất đó là E. coli. Thì với cái kinh nghiệm lâm sàng đó thì mình có thể dùng các cái loại thuốc. Thứ nhất là cái nhóm kháng sinh quinolone. Thì những cái biệt dược như là levofloxacin, ciprofloxacin, thì đây là những cái thứ thuốc thông dụng rẻ tiền, nhưng mà cho đến ngày nay thì nó vẫn còn rất là hiệu quả đối với lại vi khuẩn ram âm. Thứ hai nữa là cái nhóm thuốc chẹn alpha 1. Thì những cái nhóm thuốc này nó làm cho nó giãn cái cơ ở cổ bàng quang ra, và nó có thể làm cho cái tuyến tiền liệt nó nhỏ lại. Nó làm cho giảm bớt cái áp lực lên cái cổ bàng quang. Do đó nó giảm được những cái triệu chứng như đái gắt, đái buốt. Thì những cái nhóm này thì mình thường sử dụng đó là Terazocin hay là Sachan. Thì những cái nhóm thuốc này là những cái nhóm thuốc phổ biến, là những cái nhóm thuốc đầu tay mà các bác sĩ thường hay sử dụng cho bệnh nhân. Và cuối cùng thì bệnh nhân nếu mà có đau nhiều, có sốt thì mình dùng những cái thuốc hạ sốt giảm đau như là Ibuprofen, Diclofenac hay là paracetamol, là những cái thứ thuốc mà chúng tôi thường dùng để giảm bớt cái triệu chứng sốt và cái triệu chứng đau cho người bệnh. Khi mà mình dùng cái phương pháp nội khoa mà nó không có đạt được kết quả thì lúc đó tùy theo cái tình trạng của cái tuyến tiền liệt mà bác sĩ sẽ đưa ra các cái biện pháp ngoại khoa. Thì đây là những cái trường hợp mà rất là hiếm khi mà chúng tôi phải sử dụng cái biện pháp này. Hầu hết là chúng tôi chỉ điều trị nội khoa thì đã đạt được kết quả rồi, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Đó là những cái nét khái quát nhất về triệu chứng, nguyên nhân và các cái cách điều trị của bệnh viêm tiền liệt tuyến ở nam giới, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã trình bày một cách ngắn gọn, dễ hiểu nhất đến với quý vị khán giả về căn bệnh viêm tuyến tiền liệt ạ. Xin chúc bác sĩ một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về bệnh viêm tuyến tiền liệt. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.